Chào mọi người. Và hôm nay mình sẽ quay video bán squishy này, slime với cả búp bê và phụ kiện. Đầu tiên là charm này, charm Oreo, bánh Oreo với cả charm bánh ngọt. Cái charm bánh ngọt này là 3.000. Charm bánh ngọt này là 3.000, 3k, còn cái charm này là 5k. Tiếp charm đuôi cá thì nó mắc hơn, là 7-8k một cái, 8k đi, 7k một cái charm đuôi cá. Tiếp theo là xốp là 2k một bịch, 2k. Slime nha mọi người. Slime này là slime bình thường thôi, 2k. À đâu, 5k. Cái slime này lúc đầu mình bán là 10k ở trong hộp, nhưng mà gãy hộp. Đây là bán vào cái túi zip 10k. 5k. Tiếp theo là đàn cho búp bê. Đàn này với giá là 5k một cái. Tiếp theo là squishy. Thì đây là cái squishy mới, ngày hôm nay mình mới mua. Và em này có giá là 18k. Thì mình vừa mới chơi rồi mà nó bị lỗi này nhiều. Chỉ bị lỗi cái lá thôi, còn đâu là thơm và chậm tăng. Nó có mùi bánh, thơm mùi bánh gì đó, rất là thơm. Cũng chậm tăng mà vừa thôi, chậm tăng vừa. Xong đi học em biết đây là mặt đây. Đó. Không điện thoại nữa nha. Con biết rồi. 18k. Em này 18 này. Tiếp là cái chiên, rất là đẹp. Em này thì bị lỗi ở đây thôi, lỗi do khi mới mua về là bị lỗi ở chỗ này, với cả bị chốc sơn ở chỗ này này, chỗ này với cả chỗ này. Bị chốc sơn rất là nhiều, chỗ này bị chốc sơn nhẹ. Đó, chỗ này bị chốc, chỗ này cũng bị chốc sơn. Và cái squishy này lúc đầu mình mua là 35 thì mình sale lại cho các bạn là còn có 25, không 23 đi, 23k nha, 23. Tiếp theo là chổi 5k. Tiếp theo là em búp bê cộng quần áo và giày, giá rẻ. Quần áo mình tự may, đợi nha, đồ mình tự may nha mọi người. Đó, mình tự may. Bộ này mình bán cả cắm về bộ này là 40.000. Tại em này xinh, tóc highlight nữa, mặt em rất là 40.000. Thôi sao lại 35.000 đi. Tiếp em Ken này, em bé trai mình mua 70.000, có khớp cổ chân nha, có khớp đầy đủ. Em bị khi mình mua bé bị đen ở chân ý, thì mình mua là 70.000 thì mình sell lại là 40.000.
Em này có cốc cổ chân. Nhìn. Em này 35 nghìn đúng không? Ở tiếp theo cuối cùng và cũng là đồ cuối cùng mà mình bán cho các bạn là bộ bàn ghế. Từ từ. Mệt mỏi quá nhỉ. Mình sắp lại ghế. Mà đây là điện thoại luôn. Bàn ghế, vâng. Ở ngoài cái bàn này là màu đỏ, ở trong bàn này là màu cam. Bàn ghế này là 35.000, 35k. Ok, video của mình đến đây là kết thúc rồi. Bạn nào thích nhớ like, share, subscribe cũng như là đăng ký kênh mình. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bạn nào thích muốn mua thì để dưới phần comment. Bye bye.